Cách đây mấy tháng thì mình có review một chiếc tai nghe Soundbit True Air. Đây là một chiếc tai nghe True Wireless cơ bản, giá rẻ và đeo thoải mái, phù hợp để sử dụng hàng ngày. Video review đó thì cũng có rất nhiều bạn quan tâm và hình như là cũng có khá nhiều anh chị em đã mua nó rồi. Tuy nhiên nếu đang quan tâm mà chưa có mua thì tạm thời đừng đặt hàng vội, hãy xem hết video này cái đã. Vì trong video ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu tới mọi người phiên bản nâng cấp của chiếc True Air mang tên True Air 2 với rất nhiều cải tiến so với thế hệ đầu tiên. Cụ thể như thế nào thì xin mời các bạn theo dõi trong phần tiếp theo của video ngay sau đây. Vì vốn là dòng tai nghe giá rẻ cho nên là cách đóng gói và phụ kiện đi kèm của Soundbit True Air 2 cũng rất là khiêm tốn để tiết kiệm chi phí. Hộp giấy thì được làm dạng hai lớp. Bên trong thì để mình mở ra cho các bạn coi. Bên trong thì chỉ có tài liệu hướng dẫn sử dụng đây và thêm một cái hộp nhỏ nữa. Hộp này thì chỉ để đựng một cái cọng dây sạc USB Type-C thôi. Ngoài ra thì không còn phụ kiện gì nữa. Mở ra bên trong là cái tai nghe rồi. Cái cảm giác đầu tiên khi mà cầm trên tay mà mình nghĩ là mọi người cũng sẽ giống mình, đó là hết sức ngạc nhiên về kích thước của chiếc cây sạc. Nếu mà chỉ nhìn trên hình thôi thì không ai nghĩ được là True Air 2 nó lại nhỏ như vậy. Có thể nói đây là một trong những chiếc tai nghe True Wireless gọn nhất trên thị trường hiện tại mà mình từng cầm qua. Như các bạn thể thấy nè, cây sạc mình cầm trên tay nè, đó thấy không? Cực kỳ nhỏ gọn và mỏng, gần như có thể nhét được trong túi quần túi áo mà không hề bị cảm thấy cấn gì hết á. Chất liệu của cây sạc và tai nghe thì đều được làm bằng nhựa nhám, có bề mặt mịn, rất là bám tay, ít trầy xước và cũng khá là dễ lau chùi. Nắp hộp cũng là loại mở lên bình thường thôi, có nam châm để giữ nắp đóng chặt. Đó. Ngay bên hông cây sạc là jack cắm USB Type-C và một đèn LED nhỏ để báo trạng thái sạc. Hai củ tai được giữ chặt ở trong hộp bằng nam châm và được sạc thông qua hai cái chấu ở phía bên dưới đuôi của tai nghe. Đây, thiết kế tai nghe bỏ vào cây sạc thì dạng nằm ngang, cho nên là lấy ra lấy vào thì nó cũng rất là dễ dàng và chỉ cần để vào vị trí là nam châm tự hít chặt vô luôn, không cần phải chỉnh tới chỉnh lui nữa. Tai nghe của True Air 2 thì đã được Soundbit làm khác hơn một chút so với thế hệ đầu tiên. Khác biệt chủ yếu đó là cái phần nối liền giữa củ tai và đuôi tai nghe này. Giờ thì trông nó đã liền mạch hơn. Và ngoài ra thì còn có thêm một cái logo Soundbit màu bạc để tạo điểm nhấn. Đồng thời đây cũng là khu vực để điều khiển cảm ứng của tai nghe luôn. Cá nhân mình thì rất là thích thiết kế của True Air 2, nhất là khi so với đời 1. Từ chất liệu nhám cho tới kích thước siêu gọn của cây sạc đều làm mình thấy rất là ưng ý. Chắc là đa phần mọi người khi cầm trên tay thì cũng sẽ thấy thích cái tai nghe này. Nói chung thì đối với một chiếc tai nghe True Wireless tầm giá với 1 triệu thì theo mình không có gì để mà chê hết. Theo mình thấy thì trong phân khúc True Wireless giá rẻ, Soundbit luôn là một trong những hãng luôn có chất lượng hoàn thiện tốt nhất hiện nay rồi. Cảm ứng của tai nghe thì khá là nhạy, khu vực cảm ứng thì nằm ở vị trí rất là dễ chạm vào, tuy nhiên thì cũng khá là dễ bấm nhầm. Thao tác điều khiển trên True Air 2 thì vẫn tương tự như các tai nghe khác của Soundbit thôi, không có gì thay đổi hết. Và vì có thiết kế củ tai tương tự như là đời đầu mà cũng khá là giống với thiết kế của AirPods, cho nên là cảm giác đeo của True Air 2 rất là dễ chịu, không bị đau tai khi đeo lâu. Tuy nhiên nhược điểm của cái kiểu thiết kế này đó là tai nghe cách âm kém và tiếng sẽ không được đầy đặn, bass sẽ không được tốt như các loại tai nghe nhét tai khác. Dù có kích thước nhỏ gọn nhưng mà thời lượng pin của True Air 2 theo như hãng công bố là cực kỳ tốt. Tổng thời gian sử dụng có thể lên đến 25 giờ một lần sạc đầy. Tai nghe có thể nghe liên tục được 5 giờ và cây sạc có thể sạc thêm được 4 lần cho tai nghe nữa. Thực tế sử dụng thì có thể sẽ thấp hơn một chút, nhưng mà theo mình thấy thì nó cũng không đáng kể mấy. Như mình có thử đeo và xài liên tục, kết nối với máy tính để nghe lâu lâu nghe nhạc rồi xem clip trong suốt một ngày làm việc thì một lần sạc tai nghe vẫn chưa có hết pin luôn. Có một điều mà mình đánh giá rất cao True Air 2 đó là dù ở phân khúc chưa tới 1 triệu đồng nhưng chiếc tai nghe này vẫn được trang bị chip Qualcomm QCC 3040, hỗ trợ Bluetooth 5.2 đời mới nhất và kết nối với thiết bị tương thích bằng công nghệ True Wireless Plus, tức là kết nối cùng lúc lên cả hai tai chứ không phải là kết nối lên tay phải rồi qua tay trái như truyền thống nữa, giúp cho tai nghe kết nối nhanh và cực kỳ ổn định. Dù vậy thì chip QCC 3040 chỉ mới hỗ trợ codec Bluetooth SBC và aptX, chưa có hỗ trợ codec độ trễ thấp như là aptX Low Latency. Trong quá trình sử dụng thực tế thì test bằng cảm quan qua các video test thì mình thấy là độ trễ của tai nghe vào khoảng dưới 100 ms, chưa thể gọi là quá thấp để có thể sử dụng để chơi game hardcore, nhưng mọi người hoàn toàn có thể yên tâm là ở mức dưới 100 ms này thì gần như là sẽ không có cảm giác bị trễ tiếng khi nghe nhạc hay là xem video. Chất âm của Soundbit True Air thì theo mình thấy là không có quá nhiều khác biệt so với đời đầu. Khác biệt rõ ràng nhất mà mình thấy được đó có lẽ là giải bass của True Air tốt hơn một chút, còn lại thì chất âm khá là tương đồng. Soundbit tune âm cho True Air 2 khá là dễ nghe, giải bass vừa phải, có độ sâu nhưng hơi ít ở giải siêu trầm, có lẽ là do thiết kế đeo không kính của tai nghe. Còn giải trép thì không quá nổi bật, vừa đủ nghe, không bị chói gắt.
Dải mid thì lại hơi tiếng và có cảm giác là nó hơi áp sát vào tai người nghe, khiến cho âm trường không được rộng rãi cho lắm. Tiếng thì được nhấn nhiều vào phần cao của dải mid, cho nên là giọng ca sĩ, tiếng người nói sẽ được boost nhẹ lên. Đối với bạn nào không quen nghe vocal á thì có thể là nghe lâu sẽ hơi bị mệt đầu một chút. Nói chung tiếng của True Air 2 phù hợp để nghe các thể loại nhạc nhẹ nhàng, thiên về giọng ca sĩ, hoặc có thể sử dụng để nghe podcast và học tiếng Anh cũng khá là ổn. Micro của True Air 2 thì được tích hợp 2 mic cho mỗi bên tai, hỗ trợ công nghệ chống ồn CVC khá là phổ thông. Có thể khử tốt một số dạng tiếng ồn như là tiếng quạt, máy lạnh, tiếng ồn xe cộ. Tuy nhiên á, dù sao đây cũng chỉ là khử ồn bằng phần mềm tích hợp, không có chip khử ồn riêng biệt, cho nên là nếu môi trường quá ồn ào thì tiếng thu vào sẽ bị đục và hơi khó nghe một chút. Rồi, và đó cũng là tất cả những gì mà mình muốn chia sẻ với mọi người trong video ngày hôm nay. Nếu các bạn quan tâm tới chiếc tai nghe này thì mình sẽ để sẵn link ở bên dưới phần description để các bạn tiện theo dõi và mua hàng nha. Cuối cùng nếu có bất cứ thắc mắc gì mọi người cứ comment hỏi thoải mái, mình sẽ cố gắng giải đáp đầy đủ và sớm nhất có thể. Còn bây giờ xin cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên nhấn like và subscribe nếu thấy video hữu ích. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.